Bạn có bao giờ thấy mình làm việc cực lực mỗi ngày, nhưng tiền vẫn luôn thiếu, còn cuộc sống thì ngày càng ngột ngạt, như thể bạn đang chạy theo tiền, chứ không phải tiền đang phục vụ bạn. Chúng ta không thiếu nỗ lực, không thiếu chăm chỉ, nhưng rất nhiều người đang thiếu một thứ quan trọng hơn tất cả, đó là quyền làm chủ tiền bạc và làm chủ chính cuộc đời mình. Câu nói hôm nay rất ngắn, nhưng sức nặng của nó có thể thay đổi cả cách bạn sống. Bạn có thể làm chủ tiền bạc, nhưng tiền bạc cũng có thể làm chủ bạn. Câu hỏi là, ai đang làm chủ ai trong cuộc đời bạn ngay lúc này? Tiền bạc trở thành ông chủ khi con người đánh mất quyền lựa chọn trong chính cuộc đời mình. Hãy nhìn thẳng vào thực tế. Phần lớn nỗi mệt mỏi trong đời sống hiện đại không đến từ công việc nặng nhọc, mà đến từ áp lực tài chính kéo dài, âm ỉ, không tên. Con người ta không kiệt sức vì làm nhiều, mà vì luôn sống trong cảm giác không đủ tiền, không đủ an toàn, không đủ tự tin để đưa ra lựa chọn khác. Tiền bạc, khi đó, không còn là phương tiện, nó trở thành lực chi phối mọi quyết định. Bạn không dám nghỉ ngơi vì sợ mất thu nhập. Bạn không dám thay đổi vì sợ rủi ro. Bạn không dám sống thật vì sợ trả giá. Đó chính là lúc tiền bạc làm chủ bạn, không cần la hét, không cần ra lệnh, nhưng bạn vẫn nghe theo. Sự nguy hiểm nằm ở chỗ, trạng thái này kéo dài năm này qua năm khác, khiến con người quen với việc sống dưới áp lực và lầm tưởng đó là cuộc sống bình thường. Nhưng không, đó là cuộc sống bị dẫn dắt bởi nỗi sợ tài chính, thứ kẻ thù thầm lặng của tự do và hạnh phúc. Mức thu nhập của bạn không quyết định tương lai, chính tư duy tài chính mới là thứ định hình số phận. Rất nhiều người tìm kiếm động lực làm giàu, nhưng lại bỏ quên nền móng quan trọng nhất, đó là tư duy tài chính đúng đắn. Họ muốn kiếm nhiều tiền hơn, nhưng lại suy nghĩ như người nghèo. Họ nói về thành công, nhưng trong đầu đầy niềm tin giới hạn. Thực tế cho thấy, tiền không bao giờ vượt quá tầm vóc tư duy của người sở hữu nó. Nếu bạn không học cách suy nghĩ như một người làm chủ tiền bạc, dù có bao nhiêu tiền, bạn cũng sẽ đánh mất nó. Tư duy tài chính không phải là mẹo vặt, không phải là chiêu trò, mà là cách bạn nhìn nhận giá trị, rủi ro, cơ hội và trách nhiệm. Người giàu thực sự hiểu rằng tiền là kết quả của việc giải quyết vấn đề cho người khác, là phần thưởng của sự phát triển bản thân liên tục. Khi bạn thay đổi cách nghĩ, bạn thay đổi cách hành động. Khi bạn thay đổi cách hành động, dòng tiền bắt đầu thay đổi. Và đó là con đường bền vững duy nhất dẫn đến thành công lâu dài. Chăm chỉ không sai, nhưng tôn thờ sự chăm chỉ mù quáng chính là con đường ngắn nhất dẫn đến bế tắc tài chính. Xã hội ca ngợi sự chăm chỉ, nhưng hiếm khi nói cho bạn biết rằng chăm chỉ không đi kèm tư duy sẽ biến con người thành cỗ máy. Rất nhiều người làm việc từ sáng đến tối, hy sinh sức khỏe, thời gian, gia đình, nhưng kết quả tài chính vẫn dậm chân tại chỗ. Vì sao? Vì họ đang dùng tài sản quý nhất là thời gian để đổi lấy tiền theo cách giới hạn nhất. Khi bạn chỉ kiếm tiền bằng công sức thuần túy, thu nhập của bạn bị khóa cứng vào số giờ làm việc. Điều đó đồng nghĩa với việc bạn không thể tự do, không thể mở rộng, không thể bứt phá. Người làm chủ tiền bạc hiểu rằng cần chuyển từ tư duy làm nhiều hơn sang làm thông minh hơn. Họ học cách xây dựng hệ thống, tạo giá trị, đòn bẩy hóa năng lực và đầu tư vào kiến thức. Phát triển bản thân không còn là lựa chọn, mà là nghĩa vụ. Khi bạn ngừng học, tiền cũng ngừng chảy. Khi bạn không nâng cấp bản thân, thị trường sẽ loại bạn ra không thương tiếc. Chăm chỉ là vé vào cửa, tư duy mới quyết định bạn ở lại được bao lâu. Không có kỷ luật tài chính, mọi ước mơ tự do chỉ là ảo tưởng ngọt ngào. Kỷ luật là từ mà nhiều người ghét, nhưng lại là thứ mà mọi người thành công đều sở hữu. Kỷ luật không phải là ép buộc, mà là cam kết với chính tương lai của mình. Trong tài chính cá nhân, kỷ luật thể hiện ở cách bạn tiêu tiền khi không ai kiểm soát, cách bạn tiết chế cảm xúc khi muốn thỏa mãn tức thì, và cách bạn ưu tiên dài hạn thay vì ngắn hạn. Người không có kỷ luật sẽ luôn bị tiền kéo đi theo cảm xúc, mua để bù đắp, tiêu để giải tỏa, vay để duy trì hình ảnh. Và cái giá phải trả là áp lực, lo lắng, bất an kéo dài. Ngược lại, người có kỷ luật tài chính xây dựng thói quen kiểm soát dòng tiền, đặt mục tiêu rõ ràng và kiên trì thực hiện dù không ai nhìn thấy. Chính sự kỷ luật thầm lặng này tạo ra sức mạnh bền bỉ, giúp họ đứng vững trước biến động và từng bước làm chủ cuộc đời. Kỷ luật hôm nay là tự do của ngày mai, không có ngoại lệ. Tiền bạc chỉ là tấm gương phản chiếu mức độ trưởng thành bên trong mỗi con người. Rất nhiều người lớn lên với niềm tin rằng tiền là xấu, giàu là tham, nhiều tiền là mất đạo đức. Nhưng sự thật là, tiền không mang đạo đức, chính con người mới mang đạo đức. Tiền không tạo ra bản chất, nó chỉ khuếch đại bản chất đã có sẵn. Một người có lòng trắc ẩn, khi có tiền, họ giúp được nhiều người hơn. Một người có tầm nhìn, khi có tiền, họ tạo ra ảnh hưởng tích cực lớn hơn. Ngược lại, người ích kỷ, khi có tiền, chỉ bộc lộ rõ hơn con người thật của họ. Vì vậy, vấn đề không phải là có tiền hay không, mà là bạn đã phát triển nội lực đủ mạnh hay chưa. Phát triển bản thân, xây dựng giá trị sống, rèn luyện nhân cách, đó mới là nền tảng để tiền trở thành công cụ phụng sự, thay vì vũ khí hủy hoại. Khi bạn trưởng thành, tiền trở thành đồng minh. Khi bạn chưa trưởng thành, tiền trở thành kẻ thù. Tự do tài chính không phải để khoe khoang,
mà để sống đúng với giá trị của mình. Điều quý giá nhất mà tiền bạc mang lại không phải là vật chất, mà là quyền lựa chọn. Lựa chọn cách bạn sống, lựa chọn người bạn đồng hành, lựa chọn việc bạn cống hiến và lựa chọn cách bạn phản ứng trước biến cố. Khi bạn không bị tiền chi phối, bạn có thể đưa ra quyết định từ giá trị, không phải từ nỗi sợ. Bạn không cần ở lại nơi làm bạn kiệt sức chỉ vì lương. Bạn không cần đánh đổi sức khỏe để duy trì hình ảnh. Bạn không cần im lặng trước điều sai trái chỉ để giữ thu nhập. Làm chủ tiền bạc là làm chủ cuộc đời ở mức độ sâu sắc nhất. Đó là lý do vì sao phát triển tư duy thành công và quản lý tài chính cá nhân trở thành kỹ năng sống thiết yếu trong thời đại này. Không phải để giàu nhanh, mà để sống có chủ quyền. Cuộc đời bạn thay đổi ngay khoảnh khắc bạn quyết định chịu trách nhiệm hoàn toàn với tiền bạc và chính mình. Bạn không cần hoàn hảo, bạn chỉ cần bắt đầu học, bắt đầu quan sát, bắt đầu thay đổi tư duy và bắt đầu kỷ luật hơn mỗi ngày. Thành công không đến từ một cú nhảy vọt, mà đến từ chuỗi quyết định đúng đắn lặp đi lặp lại. Hãy nhớ, bạn luôn có hai lựa chọn, làm chủ tiền bạc hoặc để tiền bạc làm chủ bạn. Và lựa chọn đó không nằm ở ngày mai, nó nằm ở ngay hôm nay. Khi bạn làm chủ tiền bạc, bạn không chỉ đổi đời mình, bạn còn mở ra khả năng giúp đỡ, lan tỏa và tạo ảnh hưởng tích cực đến thế giới xung quanh. Hãy bắt đầu từ tư duy, bởi mọi sự giàu có bền vững đều khởi nguồn từ bên trong. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu bạn sống đúng với giá trị của mình, tiền bạc sẽ sớm tìm đến đúng vị trí của nó.